Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 47, sau khi Vương Lâm phá tan kế hoạch nuôi dưỡng linh căn của đám người Đằng Gia, anh ấy đã liền tới Huyền Đạo Tông diệt sạch đám người Đằng Gia ở đó. Tiếp theo, Vương Lâm thân hình phóng đi, anh ấy cũng nhanh chóng hướng về phía một trong 7 tên thiên tài đang được Đằng Gia bồi dưỡng. Rất nhanh, dựa vào cực cảnh thần thức, Vương Lâm đã phát hiện ra Đằng Cửu. Ngay lập tức, Vương Lâm bàn tay liền đập mạnh xuống mặt đất. Thấy vậy, Đằng Cửu bỏ chạy. Khi hắn rời đi, không gian nơi đây cũng đổ sập. Sau đó, thân hình hắn ta cũng liền hiện ra rồi bỏ chạy. Nhìn hắn, Vương Lâm cũng lập tức đuổi theo. Cảm giác nguy hiểm, Đằng Cửu lập tức ném ra một hạt châu về phía Vương Lâm rồi nổ tung. Thế nhưng, Vương Lâm vẫn chưa dừng lại, đuổi theo tên kia. Khi tới gần, cực cảnh thần thức phóng ra, trong nháy mắt đã đến trước người Đằng Cửu. Đến đây, Đằng Cửu dừng lại, hắn ta quỳ xuống nói: "Tiền bối, tại hạ nguyện nhận ngài làm chủ nhân, xin ngài tha mạng." Nghe vậy, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Ngươi không thể sống, bởi vì ngươi họ Đằng." Dứt lời, cực cảnh liền phóng tới người tên kia lấy mạng hắn ta. Thế nhưng, linh hồn của hắn ta đã bị Vương Lâm thu lấy để luyện chế ma đầu. Làm xong, thân hình lại một lần nữa phóng đi. Cũng trong lúc đó, ở phía xa, Đằng Bát đang phi hành thì bất chợt, hắn ta nhìn thấy mây đen ù đùn kéo tới. Thấy vậy, phi kiếm trên tay hắn liền xuất hiện. Ngay khi thấy Vương Lâm hiện ra, Đằng Bát đã liền phóng thẳng về phía đối thủ. Nhìn hắn, Vương Lâm đột nhiên ly thể, hư ảnh thôn hồn đã liền xuất ra và lao về phía của hắn, hút đi hồn phách và nguyên anh của Đằng Bát. Còn thân thể của đám người kia, tất cả đã bị Vương Lâm thu lại sau lưng. Làm xong, anh ấy liền phóng người đi đến vị trí tiếp theo. Không lâu sau, Đằng Lục đang phi hành chạy về Đằng Gia Thành thì Vương Lâm đi tới. Thấy thế, tên kia liền gia tăng tốc độ đến cực hạn. Đáng tiếc, hắn ta vẫn bị cực cảnh đánh trúng và phế mất hai chi. Liều mình, tên này liền thiêu đốt linh hồn gia tăng tốc độ đến cực hạn bỏ chạy. Thấy vậy, Vương Lâm lập tức gọi Hứa Lập Quốc cùng ma đầu thứ ba ra đuổi theo hắn. Thoáng chốc, tên kia cũng bỏ mạng, nguyên anh cùng thần hồn biến mất. Làm xong, Vương Lâm đột nhiên hóa thành một đám mây đen ập xuống người Đằng Ngũ ở gần đó. Sau đó, ở trong đám mây kia, Vương Lâm liền thu lấy hết hồn phách và nguyên anh của Đằng Ngũ. Khi Đằng Hóa Nguyên tới, màn sương đen trên bầu trời đã rất nhanh tụ lại, sau đó dần dần hiện ra một người, đó là Vương Lâm. Thế nhưng, chớp mắt sau, Vương Lâm đã biến mất. Mục tiêu tiếp theo của anh ấy chính là Đằng Tứ. Và tất nhiên, kết cục của hắn cũng giống những người kia. Tuy nhiên, sau khi làm xong, dùng cực cảnh thần thức, Vương Lâm lại phát hiện người bên cạnh Đằng Tam lại là Vương Trác và vợ của hắn. Lúc này, Đằng Tam đang muốn con gái mình là Đằng Tú Tú rời xa Vương Trác. Thế nhưng, Đằng Tú Tú lại không chịu. Thấy vậy, Đằng Tam tức giận liền truyền tống hai người đến một địa phương khác. Làm xong, hắn ta lặng yên đứng chờ Vương Lâm đang lặng yên phía xa. Rất nhanh, từ trên tay hắn, một thanh phi kiếm đã liền xuất hiện. Sau đó, thân hình hắn ta liền phóng thẳng vào màn sương nơi Vương Lâm đang ở đó. Trong nháy mắt, một trận chiến đã liền diễn ra, đến khi ánh sáng va chạm đã không còn, màn sương đen lay động, thân ảnh Vương Lâm mới từ từ hiện ra. Vì vậy, Vương Lâm lại không lấy hồn phách của người này. Nhìn thân xác tên kia nằm trên mặt đất, Vương Lâm hừ lạnh rồi liền bay đi. Cũng trong lúc đó, ở tại Đằng Gia, Đằng Hóa Nguyên chứng kiến ngọc bội lần lượt thay nhau tan vỡ thì không kìm được tức giận. Ngay lập tức, lão ta liền truyền âm cho Đằng Tam. Đáng tiếc, Đằng Tam đã bị Vương Lâm lấy mạng, ngọc giản cũng vỡ nát. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi xa, sau khi bị Đằng Tam ném đến nơi khác, Đằng Tú Tú và Vương Trác lúc này cũng đang cãi vã vô cùng gay gắt. Sau một hồi, Vương Trác xoay người bay đi để lại vợ của hắn khóc lóc vô cùng thê lương. Thế nhưng, sau đó hắn ta lại quay lại với vợ của mình. Vì vậy, cũng đúng lúc đó, Vương Lâm đã xuất hiện. Ngay lập tức, Vương Trác đã liền nhận ra Vương Lâm. Và tất nhiên, Vương Lâm cũng nhận ra Vương Trác. Rất nhanh, anh ấy đã liền tiến về phía tên kia rồi nhìn vào vợ của hắn. Thấy thế, Vương Trác nói: "Nàng là chị dâu của ngươi, ta đã sớm đoán ra, chỉ có ngươi mới có đủ thực lực báo thù cho Vương gia. Vương Trác, thật xin lỗi, nếu là năm đó, ta sẽ không tha thứ cho ngươi, nhưng lúc này, kẻ thù của chúng ta chỉ có một, Đằng Hóa Nguyên. Đằng Hóa Nguyên, hắn không chạy được, cả gia tộc họ Đằng cũng không ai chạy được, ngươi và cô ta hãy rời khỏi Triệu Quốc." Dứt lời, Vương Lâm liền phóng người leo lên lưng Văn Thú. Thế nhưng ở phía dưới, Vương Trác nói vài lời với thê tử rồi đột nhiên, tay hắn ấn vào mi tâm của nàng. Sau đó, hắn cũng chấm dứt sinh mệnh của mình. Cứ thế, hai người Đằng Tú Tú cùng Vương Trác ngã xuống. Nhìn hình ảnh này, Vương Lâm nét mặt hiện lên một chút buồn rầu. Thế nhưng ngay sau đó, anh ấy cũng liền cùng Văn Thú phóng người về phía xa. Đến đây thì hết tập 48 Tiên Nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.